Rồi, sau đây là Công Bảo sẽ đọc bài thơ Hoa Màu Gà. Bố nói hoa gà đó À, bài thơ Hoa Màu Gà. Nào, nghiêm túc đọc nào. mà. Ra màu gà, một hôm chú gà sống lang thang ngon ngựa hoa, đến bên cây màu gà ngơ ngác nhìn hôm trước bóng